Không biết bơi vì nó nín thở chứ không phải nó bơi thở kiểu kia. Ừ. Thằng to nó bơi nó không thở. Từ những lần đầu tiên nó bơi mình cũng đã nhìn thấy điều đấy mà. Chỉ được có mấy lần mà nó bơi hai vòng liền ấy thì chắc là nó cũng thở được một đúng một cái không sao lại sặc. Còn bình thường là toàn nhịn. Hồi mới tập bơi còn thấy tô cạp cạp nước, bây giờ không cạp nữa. Chắc là nó không thở nữa. Rồi đi. Tôi hôm nay không bị lừa.